4 kiểu phụ nữ khiến đàn ông tình nguyện tiêu tiền như giấy, không tiếc một đồng. Không phải tự dưng mà đàn ông lại vì bạn mà tiêu tiền. Chỉ có những kiểu phụ nữ khôn ngoan này mới khiến họ miệng cười, tay thì tiêu không tiếc bất cứ điều gì. Đây là những kiểu phụ nữ khôn ngoan, không mở miệng mè nheo, làm nũng cũng khiến đàn ông tự động tiêu tiền. 1. Có chính kiến. Kiểu phụ nữ này luôn khiến đàn ông không cần suy nghĩ mà tiêu tiền ngay khi có thể. Không chỉ khiến đàn ông tình nguyện tiêu tiền, mà còn khiến họ tôn trọng, yêu thương bạn. Vì ở người phụ nữ này luôn có sức hút mạnh mẽ. Nhất là khi bạn đứng ra bảo vệ quan điểm, chính kiến của mình mà không sợ bất cứ điều gì. Bạn không phụ thuộc, trở thành con búp bê mà người khác đặt đâu ngồi đó. Bạn luôn sống đúng với bản chất và nguyên tắc của mình, vì vậy mới khiến đàn ông mê như điếu đổ. 2. Dịu dàng nhưng vẫn mạnh mẽ. Người phụ nữ dịu dàng luôn có sức hút đối với đàn ông. Còn người vừa dịu dàng vừa luôn mạnh mẽ khiến đàn ông nguyện đánh đổi tất cả. Ông trời đã ban cho bạn một trái tim dịu dàng và nhân hậu. Vì vậy hãy tập thêm sự mạnh mẽ để đối mặt với những khó khăn. Khi ở bên đàn ông, bạn cần vừa dịu dàng như mèo, vừa mạnh mẽ như hổ mới khiến họ siêu lòng. Hãy trở thành người đàn bà khí chất nhất, không gì có thể đánh gục được. 3. Không đòi hỏi. Người phụ nữ thông minh không đòi hỏi mọi thứ từ đàn ông. Họ luôn biết cách kiếm tiền để thỏa mãn những nhu cầu thiết yếu của mình. Muốn mua gì cứ bỏ tiền ra mua mà không cần chồng mua tặng hoặc năn nỉ người khác mua cho. Vì họ hiểu những món đồ được mua bằng tiền của mình mới giá trị và đáng trân quý nhất. Đồng thời khi tự chủ được tài chính, phụ nữ mới được đàn ông tôn trọng. 4. Đối xử chân thành với đối phương. Đàn ông khá đơn giản, họ chỉ cần một người đủ chân thành để sống chung cả đời. Chỉ cần bạn chân thành, họ sẽ không tiếc bất cứ gì với bạn. Chỉ cần bạn đối xử với họ đủ bao dung, họ sẽ yêu bạn vô điều kiện. Nhưng phụ nữ ơi, cuộc sống này cái gì quá nhiều cũng không tốt. Chân thành quá sẽ bị lợi dụng, bao dung quá sẽ bị xem thường. Vì vậy hãy biết cân bằng mọi thứ để không làm tổn thương chính mình. Muốn được đàn ông tôn trọng, trước tiên bạn phải biết tôn trọng mình, sau đó hãy sống đúng với bản chất. Đừng vì lời nói của ai mà đánh mất giá trị của bản thân. Tâm sự, câu chuyện. Thu dọn đồ chuẩn bị cho con nhập viện, tôi sững người khi thấy cuốn sổ cất kỹ dưới đáy tủ. Chưa hết bàng hoàng, tôi đã nghe tiếng bước chân lên phòng cùng giọng nói của chồng. Vợ chồng tôi chung sống với nhau 5 năm nay, đã có với nhau một cô con gái 3 tuổi. Cuộc sống gia đình không quá khó khăn, nhưng cũng không quá dư dả. Tuy nhiên, có một điều mà tôi vẫn băn khoăn, đó là bao năm chung sống, số tiền anh đưa tôi để lo trang trải vẻn vẹn chỉ có 3 triệu đồng mỗi tháng, khác gì tiền ăn của riêng anh đâu. Hầu như mọi chi tiêu trong nhà, việc học hành của con cái, cơm nước, chợ búa đều là tiền tôi chi ra, và khi có việc lại đập lợn tiết kiệm. Cửa hàng nhỏ xíu của tôi không hề có dư để mua cho con nhiều thứ đắt tiền. Nhưng tôi sống tiết kiệm nên vẫn lo đủ được cho con. Mấy hôm nay, con gái tôi sốt cao, cháu còn kêu đau đầu và mỏi người. Đưa con vào viện khám, bác sĩ nói rằng cháu bị sốt virus, phải nhập viện điều trị. Tôi gửi con chỗ bác sĩ, phóng xe như bay về nhà để lấy một số đồ dùng mang vào viện cho con, trong nỗi lo lắng như lửa đốt trong lòng. Vội vàng lục tung tủ quần áo để lấy đồ cho con. Tay tôi lùa xuống đáy tủ, vô tình chạm phải một vật lạ.
Tôi lấy ra thì thoáng bất ngờ khi thấy đây lại là một sổ tiết kiệm. Tôi hồi hộp mở ra, cuốn sổ tiết kiệm 700 triệu đồng đứng tên chồng. Chưa hết bàng hoàng, tôi đã nghe thấy tiếng bước chân lên phòng, cùng giọng nói của chồng. Yên tâm đi, bây giờ anh chuyển khoản cho, tháng này cho thêm 1 triệu, thế là tổng 7 triệu nhé. Tôi bật khóc tức tưởi vì không cần đoán cũng biết anh đang gọi cho vợ cũ. Hóa ra bao lâu nay anh đi làm được bao nhiêu đều để tiêu một mình, gửi tiết kiệm và chuyển cho vợ cũ. Không biết sau lưng tôi, hai người đó có còn tình cảm qua lại thân mật không? Tôi có nên chấm dứt cuộc hôn nhân bất hạnh này không? Tâm sự. 5 giờ sáng nào cũng thấy mẹ chồng đi mua đồ ăn sáng. Biết lý do tôi đứng hình. Hơn 2 tháng lấy chồng tôi mới hiểu được lý do sáng nào mẹ chồng cũng dậy sớm mua đồ ăn sáng từ lúc 5 giờ là như thế nào. Tôi, một cô gái được cho là quá may mắn khi lấy được người chồng tốt, gia đình, gia giáo, bố mẹ chồng tâm lý. Tôi chưa từng chối bỏ chuyện chồng tôi là một người đàn ông tốt trong lòng tôi. Hơn ai hết, tôi đến với anh bằng tình yêu chân thành. Tôi luôn muốn được làm vợ của anh. Và rồi, hơn 2 năm tìm hiểu, yêu thương nhau, cuối cùng tôi và anh cũng được về chung một nhà. Tất nhiên, mẹ anh không thích tôi cho lắm, vì có vẻ như tôi không phải là nàng dâu mẹ kỳ vọng. Con trai thành đạt có ngoại hình. Mẹ luôn muốn con mình lấy một cô chân dài, người mẫu hay một cô gái con nhà giàu có. Tôi dù không giàu tiền bạc nhưng tôi tin tưởng vào tình yêu của mình. Tôi và anh đến với nhau không vụ lợi, khi cả hai chưa thực sự biết về gia đình của nhau. Tình cảm lớn dần, hai đứa tiến tới tình yêu và xác định về chung một nhà, nên mới tính tới chuyện đưa nhau về ra mắt. Nhà anh khá rộng rãi. Bố mẹ anh cũng luôn mong muốn các con của mình trưởng thành, có được công việc ổn định và lấy được người vợ tốt. Ông bà cũng hy vọng con cái về quây quần, sống chung trong một nhà cho tình cảm gắn bó. Vậy nên anh trai anh dù đã lấy vợ và có điều kiện thì vẫn ở chung nhà với bố mẹ. Ngày cưới tôi thấy có chút bất tiện. Nhà rộng thật nhưng lúc ăn cơm, tất cả nhà xuống dưới phòng ăn. Việc nấu nướng thực sự đã rất mệt mỏi. Đến việc dọn rửa bát còn căng thẳng hơn. Vì là dâu mới nên tôi làm hết phần từ nấu ăn đến dọn rửa. Chị dâu có vào tranh việc nhưng tôi cũng không dám để chị làm. Tôi có thói quen thức khuya nên sáng rất khó dậy sớm, và tôi cũng có nói trước với mẹ chồng để mẹ thông cảm. Công việc của tôi phải làm đêm thì mới nhập tâm, dù đã có lý do chính đáng. Có nhiều hôm tôi ngủ dậy 8 giờ, xuống nhà đã thấy mẹ bày biện đồ ăn sáng cả. Chị dâu cũng ngồi dưới nhà, hỏi ra mới biết toàn bộ đồ ăn này là mẹ chồng làm chứ không phải chị dâu trưởng. Lâu dần tôi đâm ngại, tập tành dậy sớm, nhưng đúng là dậy trước mẹ là một cực hình. Hơn 2 tháng làm dâu, tôi phát hiện sáng nào đúng 5 giờ mẹ đều mở cửa phòng đi ra chợ mua đủ các loại đồ ăn sáng về nhà. Tưởng mẹ chăm lo cho cả nhà nhưng không. Việc đầu tiên mẹ hỏi phải là con dâu trưởng. Hôm ấy tôi khá ngạc nhiên khi mình định ăn bánh giò thì mẹ bảo để xem chị con ăn món gì đã rồi cả nhà cùng ăn. Tức là chị dâu phải được lựa chọn trước rồi mới đến lượt cả nhà. Ngay cả bố chồng và chồng tôi cũng không có phần. Tôi cảm thấy có chút xấu hổ nhưng cũng chỉ biết cười trừ. Hôm sau tôi có hỏi chồng tại sao mẹ lại chăm chị dâu vậy. Việc nấu ăn sáng cứ để con cái nấu, hoặc ai thích ăn gì thì tự đi mua. Sao mẹ phải đi mua từ 5 giờ sáng lại còn rất ưu tiên chị dâu?
Chồng tôi chỉ cười bảo tại chị mang bầu nên mẹ chiều, nhưng chuyện này có chút sai sai. Ngày hôm sau, tình cờ đi qua phòng mẹ lúc anh chị không có nhà. Tôi nghe được câu chuyện mẹ nói với bố chồng. Con Trang nó là dâu trưởng, lẽ ra mấy việc chăm sóc nhà này nó phải làm, nhưng thôi, nó tiểu thư quen rồi. Vả lại, nhà nó giàu như thế, con trai mình còn phải nhờ bố nó mới được như ngày hôm nay. Mình mà đối xử không tốt khéo, con mình cũng mất chỗ đứng. Bây giờ có cái Hoa nó về rồi. Tôi làm dần cho nó nhìn vào mà học tập, chứ có phải làm quá đâu. Làm dâu mà cứ ngủ ẵnh ương đến tận 8 giờ ai coi được. Phải rèn nó, nếu không nó ngồi lên đầu mình. Nó lấy được con trai mình là phúc 3 đời của nó rồi. Nghe đến đây tôi uất nghẹn. Tôi đã hiểu lý do vì sao mẹ chiều chị dâu, ưu tiên mọi thứ, nhưng mẹ lại coi tôi như giúp việc. Bắt tôi phục dịch chị dâu và khinh thường gia đình tôi không bằng gia đình chị thì có phần quá đáng. Tôi mang chuyện này nói với chồng, tự nhiên cảm thấy bị xúc phạm vô cùng. Tôi đòi chồng ra ngoài ở riêng và cho tôi đôi 3 tháng thu xếp. Dù sao thì sống chung như vậy cũng không được. Nhưng cứ sống cạnh mấy gia đình đông người, việc nấu nướng một tay tôi lo liệu, lại còn thêm rửa dọn, tôi chỉ muốn điên lên. Khỏe mạnh không sao, hôm nào mệt nhọc không muốn ăn mà phải nấu mấy miệng ăn còn rửa cả đống bát, đúng là không thể nào chịu được. Tôi kiên quyết, nếu chồng không đồng ý tôi sẽ cũng tự làm. Ở chung thế này, tình cảm không những không tốt lên mà có khi còn làm cho tình mẹ chồng con dâu tồi tệ. Chị em dâu không hòa thuận được với nhau. Nếu mẹ muốn chiều chị dâu, tốt hơn hết không có sự xen vào của tôi. Còn không thì chỉ có cách bỏ chồng về nhà mẹ đẻ.